Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series tra đến bản chất tồn tại. Tập 6. Cái gì đáng nghe thầy nghi trong bạn? Trong tập trước, chúng ta đã tìm hiểu hành uẩn nơi sinh khởi của ý chí, động cơ và nghiệp. Đức Phật dạy rằng chính ý định là yếu tố quyết định nghiệp quả, chứ không phải một cái tôi cố định nào đứng sau hành động. Khi thấy rõ điều này, ta bắt đầu hiểu trách nhiệm thật sự của mình đối với đời sống. Khi nói đến cái tôi, rất nhiều người sẵn sàng chấp nhận rằng thân thể này không phải là tôi một cách tuyệt đối. Họ cũng có thể đồng ý rằng cảm xúc thay đổi, suy nghĩ đến rời đi, nên không thể là bản ngã cố định. Nhưng đến khi chạm vào ý thức, vào sự biết, thì sự chấp thủ trở nên tinh vi hơn rất nhiều. Nhiều người tin rằng dù thân và tâm có thay đổi, vẫn có một người biết đứng phía sau quan sát mọi thứ, làm trung tâm cho toàn bộ trải nghiệm sống. Theo Đức Phật, chính ở đây, ảo tưởng về bản ngã đạt đến mức sâu kín nhất. Thức uống, theo lời dạy của Đức Phật, không phải là một linh hồn hay một chủ thể thường hằng. Thực chỉ đơn giản là sự biết sinh khởi khi có đủ điều kiện. Đức Phật phân tích có 6 loại thực: nhãn thức, nhi thức, tỳ thức, thiết thực, thân thức và ý thức. Mỗi loại thực chỉ sinh khởi khi có sự gặp gỡ giữa 3 yếu tố căn, trần và duyên thích hợp. Khi mắt tiếp xúc với hình sắc, nhãn thức sinh khởi. Khi tai tiếp xúc với âm thanh, nhi thức sinh khởi. Không có đối tượng, không có căn thì không có thực. Điều quan trọng là thực không tồn tại độc lập. Nó không có mặt trước khi điều kiện hội đủ và cũng không kéo dài sau khi điều kiện tan rã. Thực không phải là một dòng chảy liên tục của một chủ thể duy nhất, mà là một chuỗi những khoảnh khắc biết sinh và diệt nối tiếp nhau. Mọi khoảnh khắc thực sinh khởi đều mới, đều phụ thuộc và đều vô thượng. Tuy nhiên, vì các khoảnh khắc ấy nối tiếp nhau rất nhanh, con người sinh ra cảm giác rằng có một người đang biết liên tục. Cảm giác này giống như khi ta nhìn vào một dòng nước chảy. Ta gọi đó là một con sông, nhưng thực ra không có giọt nước nào tồn tại từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác. Chỉ có sự tiếp nối của những điều kiện khiến dòng chảy có vẻ liên tục. Ý thức cũng vậy. Không có một chủ thể thường hằng nào đứng sau dòng biết ấy. Đức Phật dùng một hình ảnh rất mạnh để mô tả thức uẩn. Ngài so sánh thức như một trò ảo thuật. Người xem tưởng rằng có một thực thể thật đang hiện diện, nhưng khi nhìn kỹ, chỉ thấy những yếu tố được sắp đặt khéo léo để tạo ra ảo giác. Thực tạo ra ảo giác về một người quan sát, nhưng khi quan sát sâu, không thể tìm ra người ấy ở đâu. Khi ta nói tôi đang thấy, thực chất chỉ có nhãn thức sinh khởi. Khi ta nói tôi đang nghe, chỉ có nhị thức sinh khởi. Không có một thực thể thứ ba đứng phía sau để sở hữu hay điều khiển thức. Thức chỉ làm một việc duy nhất, biết đối tượng đang hiện diện trong khoảnh khắc đó. Nó không có khả năng tự chủ, không có khả năng lựa chọn và không mang bản chất của một cái tôi. Chính vì không thấy rõ điều này, con người đồng nhất mình với ý thức. Ta nghĩ rằng tôi là người biết, tôi là người đang sống. Và từ đó, nỗi sợ sinh khởi. Sợ mất ý thức, sợ giấc ngủ sâu, sợ hôn mê, sợ cái chết. Nhưng theo Đức Phật, những nỗi sợ ấy phát sinh từ việc chấp thức là ngã. Khi thấy rõ rằng thực chỉ là một tiến trình sinh diệt, nỗi sợ ấy dần tan rã. Điều quan trọng cần hiểu là Đức Phật không phủ nhận kinh nghiệm sống. Ngài không nói rằng không có sự biết. Ngài chỉ ra rằng sự biết ấy không phải là một thực thể cố định, không phải là tôi hay của tôi. Khi thấy rõ điều này, sự bám chấp vào trung tâm bản ngã bắt đầu suy yếu. Và khi bám chấp suy yếu, khổ đau cũng theo đó mà giảm dần. Thức uẩn, cũng như bồn uẩn còn lại, mang đầy đủ 3 đặc tượng: vô thường, bất toại nguyện và vô ngã. Nó sinh khởi rồi diệt mất, không thể mang lại an ổn bền vững nếu bị chấp thủ, và không có tự tánh để gọi là một cái tôi. Thấy rõ thực uẩn như vậy, không phải là suy luận triết học, mà là kết quả của sự quan sát trực tiếp trong trải nghiệm sống. Khi thân không còn bị chấp là ta, cảm thọ không còn bị chấp là ta, nhận thức không còn bị chấp là ta, hành không còn bị chấp là ta,
và ngay cả thực cũng không còn bị chấp là ta, thì nền tảng của khổ đau bị tháo gỡ tận gốc. Con người không còn sống xoay quanh việc bảo vệ một bản ngã tưởng tượng, mà bắt đầu tiếp xúc trực tiếp với thực tại như nó đang là. Trong tập tiếp theo, toàn bộ ngũ uẩn sẽ được đặt dưới ánh sáng của ba sự thật phổ quát mà Đức Phật gọi là ba đặc tượng: vô thường, khổ và vô ngã. Khi ba đặc tượng này được thấy rõ, ngũ uẩn không còn là đối tượng để bám víu, mà trở thành cánh cửa dẫn tới tự do nội tâm. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.